Trên bầu trời chiến trường, hàng trăm UAV giá rẻ lao đi như cơn mưa thép. Chúng nhỏ bé, rẻ tiền, nhưng đủ sức làm tê liệt cả hệ thống phòng thủ trị giá hàng triệu đô la. Rồi một luồng sáng xuất hiện, không âm thanh, không khói, không đường bay. Chỉ trong vài giây, 7 UAV tan chảy giữa không trung. Đó không phải là phép màu, mà là OVK-5A50, vũ khí laser vô thanh, vô hình vừa được Trung Quốc công bố. Một phát bắn chỉ tiêu tốn vài sen điện năng, nhưng đủ xóa sổ cả đội hình UAV. Không cần tên lửa, không cần thuốc nổ, chỉ có ánh sáng và sự im lặng tuyệt đối. Nếu bạn muốn hiểu rõ cách công nghệ này đang thay đổi bản chất chiến tranh, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, nơi chúng tôi giải mã những bí mật quân sự định hình thế giới. Trong 2 năm qua, chiến trường hiện đại chứng kiến một sự thay đổi đáng sợ. Những chiếc UAV giá rẻ, nhỏ bằng cánh chim, lại có thể gây ra sức tàn phá ngang với tên lửa hành trình. Từ các cánh đồng ở Ukraine đến sa mạc Trung Đông, chúng xuất hiện ngày càng nhiều, hoạt động theo chiến thuật bầy đàn. Hàng chục, thậm chí hàng trăm UAV tấn công cùng lúc, khiến mọi hệ thống phòng không truyền thống trở nên quá tải. Mỗi quả tên lửa phòng thủ trị giá hàng triệu đô la phải đối đầu với một thiết bị chỉ tốn vài trăm USD. Cuộc chơi rõ ràng không còn công bằng nữa. Trung Quốc, quốc gia vốn theo dõi sát sao mọi biến động quân sự trên thế giới, hiểu rằng thời đại của pháo phòng không và tên lửa đất đối không đang dần khép lại. Trong khi các quốc gia phương Tây vẫn mải tối ưu hệ thống tên lửa đánh chặn, Bắc Kinh chọn một con đường khác, con đường của năng lượng định hướng. Và từ đó, dự án OVK-5A50 ra đời, do tập đoàn NORINCO, gã khổng lồ công nghiệp quốc phòng của Trung Quốc, phát triển. Đó là câu trả lời trực tiếp cho bài toán UAV giá rẻ, một loại vũ khí có thể tiêu diệt mục tiêu nhanh như ánh sáng, mà không tốn kém, không gây tiếng động và gần như không thể bị đánh chặn. OVK-5A50 là hệ thống vũ khí laser được thiết kế đặc biệt cho nhiệm vụ phòng thủ tầm gần. Nó sử dụng chùm tia laser năng lượng cao để đốt cháy hoặc làm nổ các linh kiện điện tử của UAV trong tích tắc. Không có đầu đạn, không có khói, không có vụ nổ nào để đối phương phát hiện. Khi tia sáng được kích hoạt, mục tiêu tan chảy mà không để lại dấu vết. Đây là điều khiến giới quân sự quốc tế chú ý, một loại vũ khí vô thanh, vô hình, đúng như cách Trung Quốc miêu tả. Hệ thống này có khả năng phát hiện và khóa mục tiêu tự động thông qua radar và cảm biến quang điện. Khi một UAV tiến vào phạm vi từ 1 đến 4 km, OVK-5A50 có thể xác định chính xác vị trí, tính toán quỹ đạo bay, rồi phóng chùm tia laser với tốc độ ánh sáng để tiêu diệt. Ưu điểm lớn nhất của nó nằm ở khả năng tấn công liên tục mà không cần tái nạp. Không giống tên lửa phải thay đạn sau mỗi lần bắn, vũ khí laser chỉ cần năng lượng điện, miễn là còn điện, nó còn khả năng chiến đấu. Nhưng điều làm OVK-5A50 trở nên đặc biệt không chỉ ở hiệu suất mà còn ở chi phí. Mỗi lần khai hỏa chỉ tiêu tốn lượng điện năng trị giá vài sen. So với việc phóng một tên lửa phòng không có giá từ hàng trăm nghìn đến hàng triệu USD, đây là sự khác biệt khổng lồ. Trong chiến tranh, nơi chi phí quyết định sức bền, OVK-5A50 có thể là thứ vũ khí giúp Trung Quốc giữ ưu thế lâu dài mà không lo cạn kiệt ngân sách. Trong bối cảnh các cuộc xung đột toàn cầu đang thay đổi, giá trị của những hệ thống như OVK-5A50 càng rõ ràng hơn. Ở Ukraine, những chiếc Shahed-136 hay LANCET giá rẻ đã khiến phòng không hiện đại phải điêu đứng. Ở Trung Đông, drone FPV tự chế trở thành ác mộng của xe tăng và radar. Bài học hiển nhiên, nếu UAV rẻ và dễ sản xuất, thì phòng thủ phải rẻ hơn, nhanh hơn và bền hơn. OVK-5A50 ra đời chính là để trả lời điều đó, một giải pháp tiết kiệm, cơ động và phản ứng tức thời. Theo các nguồn tin từ Military Watch Magazine, mỗi xung laser của hệ thống này có thể phá hủy một UAV trong nháy mắt, ngay cả khi mục tiêu đang bay ở tốc độ cao. Với hệ thống cảm biến tích hợp, nó không chỉ nhắm bắn chính xác mà còn có thể chuyển mục tiêu gần như ngay lập tức sau khi tiêu diệt xong. Điều này cho phép OVK-5A50 xử lý các cuộc tấn công bầy đàn, thứ mà các hệ thống tên lửa truyền thống gần như bất lực. Đáng chú ý, toàn bộ hệ thống được gắn trên khung gầm xe tải hạng nhẹ, dễ triển khai và cơ động giữa các khu vực chiến thuật. Trung Quốc có thể sử dụng nó để bảo vệ căn cứ không quân, trạm radar, sân bay hoặc các hạ tầng trọng yếu. Tính linh hoạt đó giúp OVK-5A50 trở thành một lá chắn di động, phù hợp với triết lý chiến tranh hiện đại của Bắc Kinh, phòng thủ linh hoạt, tấn công nhanh, chi phí thấp. Sự xuất hiện của OVK-5A50 cũng gửi đi một thông điệp chính trị rõ ràng. Trung Quốc không chỉ muốn bảo vệ bầu trời của mình, mà còn muốn chứng minh rằng họ có thể cạnh tranh với Mỹ và Israel, hai quốc gia đang dẫn đầu trong lĩnh vực vũ khí năng lượng định hướng. Khi OVK-5A50 bước vào giai đoạn thử nghiệm thực địa, nó không chỉ là một mẫu vũ khí, mà là biểu tượng cho tham vọng công nghệ quốc phòng mới của Bắc Kinh, chiến tranh bằng ánh sáng. Nếu những gì NORINCO công bố là chính xác, OVK-5A50 có thể sẽ định hình lại toàn bộ chiến lược phòng không tầm gần. Thay vì tiêu tốn hàng tỷ đô la cho các hệ thống tên lửa đánh chặn, quân đội các nước có thể chỉ cần vài xe laser để bảo vệ vùng trời khỏi UAV. Và khi công nghệ này được hoàn thiện, Trung Quốc hoàn toàn có thể trở thành nhà xuất khẩu vũ khí năng lượng hàng đầu thế giới. Trên chiến trường, mọi đổi mới đều được đo bằng hiệu quả và tốc độ. OVK-5A50 dường như sở hữu cả hai. Và trong một thế giới mà UAV giá rẻ đang làm thay đổi luật chơi, thứ vũ khí vô thanh, vô hình này có thể là câu trả lời đầu tiên và mạnh mẽ nhất của Trung Quốc trước cơn bão công nghệ chiến tranh không người lái đang lan rộng. Điểm khác biệt lớn nhất giữa OVK-5A50 và mọi hệ thống phòng không trước đó chính là cách nó chiến đấu. Không còn khói lửa, không còn tiếng nổ,
không còn đường đạn bay vút trên trời. Khi chùm laser được kích hoạt, chỉ có một luồng sáng mảnh như sợi chỉ lóe lên rồi tan biến. Mục tiêu bị thiêu rụi trong im lặng. Đó là lý do người ta gọi OVK-5A50 là vũ khí vô thanh, vô hình. Nó không chỉ hủy diệt mà còn che giấu sự hủy diệt ấy khỏi tầm mắt con người. Theo các kỹ sư của NORINCO, hệ thống này hoạt động dựa trên nguyên lý tập trung năng lượng ánh sáng thành một chùm tia có cường độ cực cao, hội tụ vào điểm nhỏ trên bề mặt mục tiêu. Khi tia sáng đó chạm vào UAV, nhiệt năng sinh ra ngay lập tức vượt ngưỡng chịu đựng của vật liệu, khiến linh kiện điện tử cháy nổ, pin bị quá tải và toàn bộ khung thân tan chảy. Không có vụ nổ nào, chỉ là một ánh sáng nhanh đến mức mắt thường không thể thấy rõ. Trong phòng thí nghiệm, các kỹ sư mô tả hiện tượng ấy bằng hai từ đơn giản: bốc hơi. Ưu điểm chiến thuật của OVK-5A50 không chỉ nằm ở tốc độ ánh sáng mà còn ở khả năng ẩn mình. Vì không tạo ra khói, âm thanh hay quỹ đạo, hệ thống này hầu như không để lại dấu vết nào để đối phương phát hiện. Điều đó khiến các UAV đối phương không thể xác định được vị trí bắn, cũng như không có cách nào để phản công. Ở một khía cạnh khác, nó cũng giúp quân đội Trung Quốc bảo toàn vị trí chiến thuật, nhất là khi tác chiến ở khu vực có mật độ radar dày đặc. Hệ thống cảm biến quang điện của OVK-5A50 được coi là trái tim của toàn bộ cơ chế vận hành. Nó có thể tự động phát hiện, khóa mục tiêu và điều chỉnh chùm laser trong vài phần nghìn giây. Các radar phụ trợ và cảm biến hồng ngoại giúp xác định vật thể bay có kích thước chỉ vài chục cm ở khoảng cách hơn 3 cây số. Điều này khiến OVK-5A50 đặc biệt nguy hiểm với UAV tầm thấp, vốn thường bay ở độ cao chỉ vài trăm mét để tránh radar truyền thống. Trong các bài kiểm tra nội bộ, hệ thống có thể bắn hạ nhiều mục tiêu liên tiếp mà không cần tạm dừng, miễn là nguồn điện duy trì ổn định. Một điểm đáng chú ý là khả năng duy trì hỏa lực liên tục của vũ khí laser. Trong khi pháo hoặc tên lửa cần nạp đạn, OVK-5A50 chỉ cần nguồn điện. Toàn bộ hệ thống được tích hợp bộ lưu trữ năng lượng có thể sạc từ máy phát trên xe tải. Khi triển khai thực tế, các kíp vận hành có thể duy trì trạng thái sẵn sàng suốt nhiều giờ, chỉ cần kiểm soát nhiệt độ của ống phát laser. Mỗi lần bắn, năng lượng được giải phóng chỉ trong vài mili giây, đủ để phá hủy mục tiêu mà không làm hỏng thiết bị. Đây là sự kết hợp giữa kỹ thuật quang học chính xác và quản lý năng lượng ở mức độ quân sự cao nhất. Để so sánh, thế giới từng biết đến hệ thống Silent Thunder, cũng là một mẫu laser do Trung Quốc phát triển trước đây. Silent Thunder có công suất khoảng 30 kW, tầm bắn 4 km và đã được thử nghiệm trong các hội chợ quốc phòng quốc tế. Tuy nhiên, OVK-5A50 là phiên bản hoàn thiện hơn, mạnh hơn, nhẹ hơn và dễ triển khai hơn. Trong khi Silent Thunder cần xe tải hạng nặng và nhiều nhân lực, OVK-5A50 chỉ cần khung xe nhẹ, vận hành nhanh, phù hợp với các đơn vị cơ động. Một số chuyên gia phương Tây nhận định, việc Trung Quốc ra mắt OVK-5A50 là dấu hiệu cho thấy nước này đã vượt qua giai đoạn thử nghiệm lý thuyết, bước vào giai đoạn thực chiến hóa công nghệ năng lượng định hướng. Mỹ, Israel và Đức đều đang phát triển vũ khí laser tương tự, nhưng chi phí và độ phức tạp khiến họ chưa thể triển khai rộng rãi. Trung Quốc, với nguồn lực công nghiệp mạnh và khả năng sản xuất hàng loạt, có thể đi nhanh hơn. Bên trong cấu trúc của OVK-5A50, các kỹ sư sử dụng hệ thống làm mát tuần hoàn bằng chất lỏng đặc biệt, cho phép duy trì công suất ổn định trong điều kiện khắc nghiệt. Điều này giúp hệ thống không bị giảm hiệu suất khi bắn liên tục. Một trong những thách thức lớn nhất của vũ khí laser là quá nhiệt, và OVK-5A50 đã giải quyết được vấn đề này nhờ công nghệ tản nhiệt mới do chính NORINCO phát triển. Về mặt tác chiến, OVK-5A50 có thể được tích hợp vào mạng lưới phòng không tầm gần, phối hợp cùng radar mặt đất và hệ thống cảnh báo sớm. Khi UAV được phát hiện, OVK-5A50 đảm nhận vai trò sát thủ thầm lặng, tấn công mục tiêu trong tầm 4 km đầu tiên. Nếu mục tiêu vượt ngoài phạm vi đó, hệ thống tên lửa hoặc pháo sẽ tiếp nhận. Cách phối hợp này giúp Trung Quốc xây dựng một tầng phòng thủ đa lớp, nơi ánh sáng là lớp đầu tiên. Điều khiến nhiều quốc gia quan tâm chính là chi phí vận hành. Khi một hệ thống phòng không truyền thống cần chi hàng nghìn USD cho mỗi phát bắn, OVK-5A50 chỉ cần vài sen tiền điện. Điều đó mở ra khả năng trang bị hàng loạt mà không gây áp lực tài chính. Trong chiến tranh hiện đại, tốc độ phản ứng và chi phí thấp là hai yếu tố quyết định chiến thắng. Trung Quốc hiểu điều này hơn ai hết và đang biến lợi thế công nghệ laser thành lợi thế chiến lược. Sự xuất hiện của OVK-5A50 không chỉ làm thay đổi cách phòng thủ mà còn thách thức toàn bộ khái niệm về chiến tranh. Một cuộc tấn công không còn là âm thanh mà là ánh sáng, không còn khói đạn mà chỉ còn vệt sáng vô hình đi qua không trung. Nó nhanh đến mức radar không thể ghi nhận và yên tĩnh đến mức con người không kịp nhận ra điều gì đã xảy ra. Khi tia sáng đó tắt đi, mọi thứ đã biến mất. Trong một cuộc diễn tập quy mô lớn gần biên giới phía Tây Trung Quốc, một nhóm UAV mô phỏng của đối phương xuất hiện trên màn hình radar. Chúng bay thấp, di chuyển thành cụm, mô phỏng chiến thuật bầy đàn. Trong im lặng, một xe tải quân sự nhẹ bật dậy khỏi vị trí ẩn nấp, nòng phát laser mở ra như một mắt thần cơ khí. Không có tiếng nổ, không có khói, chỉ vài tia sáng lóe lên rồi tắt. Trên bầu trời, các UAV lần lượt rơi xuống như những mảnh tro tàn. OVK-5A50 vừa hoàn thành màn trình diễn đầu tiên của nó trên chiến trường thật. Đây không còn là bản thử nghiệm trong phòng thí nghiệm. Theo báo cáo từ truyền thông Trung Quốc, hệ thống OVK-5A50 đã vượt qua toàn bộ các bài kiểm tra trong điều kiện khắc nghiệt, từ gió cát, độ ẩm cao đến nhiệt độ khắc nghiệt ở cao nguyên. Những thử nghiệm này cho thấy vũ khí laser không chỉ là khái niệm khoa học mà đã bước vào giai đoạn sẵn sàng tác chiến.
Việc quân đội Trung Quốc công khai sử dụng OVK-5A50 trong diễn tập biên giới cũng mang một thông điệp chiến lược rõ ràng. Bắc Kinh muốn chứng minh rằng họ đã sở hữu khả năng phòng thủ trước mọi cuộc tấn công bằng UAV, thứ đang thay đổi toàn bộ cục diện chiến tranh hiện đại. Các chuyên gia quốc phòng nhận định, việc triển khai OVK-5A50 trên thực địa là bước ngoặt trong tư duy quân sự của Trung Quốc. Họ không chỉ đầu tư vào hỏa lực mạnh hơn, mà còn tìm cách biến công nghệ thành lợi thế phi đối xứng. Trong thế kỷ 21, nơi drone có thể được chế tạo trong nhà xưởng dân sự, khả năng chống lại chúng bằng hệ thống đắt tiền trở thành gánh nặng. OVK-5A50 xóa bỏ gánh nặng đó bằng công nghệ năng lượng định hướng, chi phí thấp và tốc độ gần như tức thì. Đây là cách Trung Quốc muốn tái định nghĩa khái niệm phòng thủ hiệu quả. Những hình ảnh được công bố cho thấy OVK-5A50 được lắp đặt trên khung xe tải quân sự hạng nhẹ, sơn ngụy trang theo từng địa hình khác nhau. Toàn bộ tổ hợp có thể triển khai trong vài phút. Một kíp vận hành 3 người có thể điều khiển toàn bộ hệ thống, một người phụ trách radar và cảm biến quang điện, một người giám sát nguồn năng lượng và một người điều khiển bắn. Các thao tác được tự động hóa cao, giúp giảm thiểu thời gian phản ứng trước mối đe dọa. So với các hệ thống phòng không cồng kềnh của thế hệ trước, OVK-5A50 gọn gàng, linh hoạt và dễ dàng di chuyển theo đội hình tác chiến. Tác động chiến lược của hệ thống này vượt ra ngoài biên giới Trung Quốc. Khi OVK-5A50 được trình diễn công khai, nhiều quốc gia đã bắt đầu chú ý. Các nước Trung Đông, nơi UAV giá rẻ được sử dụng dày đặc biệt quan tâm đến việc mua hoặc cấp phép sản xuất trong nước. Ở châu Phi, nơi các lực lượng vũ trang địa phương thường bị tấn công bởi drone tự chế, một hệ thống như OVK-5A50 có thể trở thành cứu cánh. Trung Quốc nhận ra tiềm năng xuất khẩu khổng lồ từ loại vũ khí này, không chỉ như sản phẩm thương mại, mà còn như công cụ ảnh hưởng địa chính trị. Bán công nghệ năng lượng định hướng đồng nghĩa với việc định hình cách mà thế giới phòng thủ trong thập kỷ tới. Tuy nhiên, không ít chuyên gia cũng cảnh báo về mặt trái của công nghệ này. Khi việc tiêu diệt UAV trở nên quá dễ dàng, các quốc gia sở hữu laser phòng thủ có thể cảm thấy an toàn đến mức sẵn sàng leo thang xung đột. Sự yên lặng của vũ khí laser khiến chiến tranh mất đi âm thanh cảnh báo, không còn tiếng nổ để báo hiệu, không còn khói lửa để khiến con người do dự. Chiến tranh trở nên lạnh lùng, chính xác và nhanh hơn bao giờ hết. Điều đó làm dấy lên câu hỏi, liệu nhân loại có đang bước vào thời kỳ chiến tranh vô thanh, nơi ranh giới giữa công nghệ và đạo đức bị xóa nhòa? OVK-5A50 cũng đánh dấu sự trưởng thành của ngành công nghiệp năng lượng định hướng tại Trung Quốc. Trong khi Mỹ và Israel vẫn đang hoàn thiện các mẫu thử nghiệm, Bắc Kinh đã đưa công nghệ này ra thực chiến. Điều này không chỉ cho thấy năng lực nghiên cứu, mà còn phản ánh triết lý phát triển quân sự của Trung Quốc, thử nghiệm nhanh, sản xuất hàng loạt và triển khai thực tế ngay khi đủ tiêu chuẩn chiến thuật. Với nền công nghiệp quốc phòng đồ sộ, Trung Quốc có thể tạo ra hàng trăm hệ thống OVK-5A50 trong thời gian ngắn, đủ để trang bị cho nhiều đơn vị phòng thủ biên giới và hải quân. Sự xuất hiện của OVK-5A50 khiến nhiều nước phải xem xét lại chiến lược phòng không. Nếu một hệ thống giá rẻ có thể hạ UAV chỉ bằng ánh sáng, thì những khoản đầu tư khổng lồ vào tên lửa đất đối không liệu còn hợp lý. Các tập đoàn quốc phòng phương Tây đang theo dõi sát sao phản ứng của thị trường. Nhiều khả năng, sau Trung Quốc, sẽ có làn sóng phát triển vũ khí laser mới từ châu Âu, Israel và Mỹ. Một cuộc đua công nghệ mới đã bắt đầu, cuộc đua của ánh sáng. Trong bức tranh lớn hơn, OVK-5A50 không chỉ là công cụ chống UAV. Nó là nền tảng để phát triển thế hệ vũ khí năng lượng định hướng tiếp theo, từ phòng thủ tên lửa, chống máy bay, đến vô hiệu hóa vệ tinh tầm thấp. Một khi công nghệ laser đạt đến mức ổn định và đủ mạnh, nó có thể thay đổi hoàn toàn bản chất của chiến tranh hiện đại, nơi năng lượng, không phải đạn dược, quyết định thắng bại. Trung Quốc đang đi trước một bước trong hướng đi đó. Khi ánh sáng thay thế tiếng nổ, chiến tranh sẽ trở nên khó nhận ra hơn bao giờ hết. OVK-5A50 không chỉ là một sản phẩm công nghiệp, mà là biểu tượng của sự chuyển mình trong tư duy quân sự toàn cầu. Nó chứng minh rằng sức mạnh không còn nằm ở khối lượng vũ khí, mà ở tốc độ, độ chính xác và khả năng kiểm soát thông tin. Trong thế giới mới của chiến tranh không người lái, những ai sở hữu công nghệ vô thanh, vô hình sẽ kiểm soát bầu trời. Và Trung Quốc, bằng OVK-5A50, vừa gửi đi thông điệp rằng họ đã sẵn sàng cho kỷ nguyên đó. Sự ra đời của OVK-5A50 không chỉ là bước tiến công nghệ, mà còn là bước ngoặt trong tư duy quân sự toàn cầu. Khi Trung Quốc trình diễn vũ khí laser vô thanh, vô hình, thế giới buộc phải nhìn lại cách mình hiểu về chiến tranh. Thứ từng được xem là khoa học viễn tưởng nay đã hiện diện giữa đời thật. Một chùm ánh sáng, nhanh hơn bất kỳ viên đạn nào, có thể quyết định sinh mạng của hàng chục UAV trong nháy mắt. Điều đáng sợ không nằm ở sức mạnh, mà ở sự im lặng của nó. Không còn tiếng nổ, không còn khói, không còn dấu hiệu báo trước. Kẻ bị tấn công chỉ nhận ra mình đã thất bại khi mọi thứ đã biến mất. OVK-5A50 không tạo ra khung cảnh hủy diệt hỗn loạn như chiến trường cổ điển, mà là một không gian trống rỗng, nơi ánh sáng và bóng tối thay nhau viết lại luật của chiến tranh. Nhưng phía sau vinh quang công nghệ là những câu hỏi không dễ trả lời. Khi chiến tranh trở nên sạch hơn, nhanh hơn và rẻ hơn, liệu con người có còn cảm nhận được hậu quả thật sự của nó? Một hệ thống có thể tiêu diệt hàng loạt mục tiêu mà không cần tiếng nổ, cũng có thể khiến chiến tranh trở thành thứ dễ dàng hơn trong mắt kẻ cầm quyền. Lịch sử từng chứng minh rằng mỗi bước tiến công nghệ đều mang theo một bóng tối mới. Trung Quốc đang đặt cược vào tương lai, nơi năng lượng thay thế đạn dược, nơi tia sáng thay cho thuốc nổ. Với OVK-5A50, họ đã chứng minh khả năng biến ý tưởng thành thực tế. Sự kết hợp giữa công nghiệp quốc phòng khổng lồ và tham vọng công nghệ khiến Bắc Kinh trở thành đối thủ đáng gờm trong cuộc đua năng lượng định hướng toàn cầu. Từ phòng thủ UAV, họ có thể tiến xa hơn, đến vũ khí chống tên lửa,
vũ khí không gian và các hệ thống chiến lược mới vượt ngoài tầm tưởng tượng hiện nay. Thế giới đang tiến gần hơn đến kỷ nguyên của chiến tranh vô thanh, một kỷ nguyên nơi ánh sáng trở thành vũ khí và im lặng trở thành nỗi sợ. OW5A50 chỉ là khởi đầu. Trong bóng tối, hàng loạt dự án tương tự đang được phát triển, và mỗi tia sáng mới được tạo ra cũng là một ranh giới đạo đức bị thử thách. Chiến tranh đã thay đổi, và cách chúng ta hiểu về sức mạnh cũng phải thay đổi theo. Những cuộc xung đột sắp tới sẽ không chỉ là cuộc đấu giữa vũ khí, mà còn giữa tư tưởng, giữa người kiểm soát công nghệ và người bị công nghệ kiểm soát. Để hiểu sâu hơn về những bước ngoặt công nghệ đang định hình lại cán cân quyền lực toàn cầu, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, chúng tôi kể lại câu chuyện của chiến tranh hiện đại bằng ánh sáng, bằng sự thật và bằng những góc nhìn chưa từng được hé lộ.